Cha của chàng trai bị tố cáo và thuyên chuyển công tác. Trước khi đi, ông đã giao phó tôi cho học trò ưu tú nhất của ông. Tưởng chừng đã tìm được cứu tinh. Nào ngờ chờ đợi tôi là vô vàn nỗi ấm ức và nhẫn nhịn. Người chồng vô tâm, người mẹ chồng hay gây rắc rối. Và mẹ con người bạn thời thơ ấu, sống ở nhà chồng tôi suốt 16 năm. Cho đến khi tôi bị dồn đến đường cùng, Tô Thanh Nhiên mới nhận ra một điều. Nhẫn nhịn không mang lại bình yên, chỉ khiến kẻ xấu lấn tới hơn. Người phụ nữ xấu xa cướp mất cha đỡ đầu của tôi, lại muốn cướp công việc của mẹ tôi. Thanh Nhiên, cậu không sao chứ? Tiểu Quân là đứa trẻ không hiểu chuyện. Tôi thay mặt nó xin lỗi cậu. Tô Thanh Nhiên, chỉ cần cậu đồng ý nhường công việc cho Vân Phương, ngày mai chúng ta sẽ đăng ký kết hôn. Sau này tôi sẽ bù đắp cho cậu. Tô Thanh Nhiên cố gắng mở mắt, nhìn ba người trước mặt với sự ngờ vực. Tôi không phải đã đồng quy vu tận với mẹ con bà ta sao? Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Tô Thanh Nhiên, cậu đang làm gì vậy? Tiểu Quân là đứa trẻ chúng tôi nuôi lớn. Đến lúc nó sắp lập gia đình, cậu đành lòng nhìn vợ chồng nó sống trong căn phòng chật chội sao? Tô Thanh Nhiên nhìn chồng với vẻ mặt đạo đức giả. Không khỏi buồn cười. Khi tôi mới đến nhà họ Tiêu, Tiêu Đượng Quốc đã đón mẹ con. Thẩm Vân Phương đến ở cùng. Lúc đó, ông ấy nói là giúp đỡ. Kết quả là ở suốt 16 năm, ban đầu ông ấy nói Thẩm Vân Phương bị nhà chồng đuổi đi. Không có chỗ ở, đợi tìm được việc sẽ chuyển đi. Sau khi công việc ổn định, anh lại nói ký túc xá tập thể không tiện nuôi con. Đợi đủ tiêu chuẩn phân nhà rồi tính. Anh không hài lòng, tự mình tìm công việc cho Thẩm Vân Phương, được một phòng đơn. Cuối cùng, anh lại nói con còn nhỏ, không có ai giúp đỡ, thiếu tình thương cha, không tốt cho sự trưởng thành. Giờ con lớn rồi, hai mẹ con không những không chuyển đi, còn định ở chung với cô dâu mới. Những năm qua, Tiêu Động Quốc đã ưu tiên mẹ con bà ấy, để lại mọi uất ức cho tôi. Nếu hai mẹ con họ không đi, thì anh phải đi. Tiêu Động Quốc, anh muốn cho họ phòng của chúng ta. Tôi không ý kiến, sau khi chúng ta ly hôn, anh muốn sao cũng được. Không thể ly hôn, vậy thì anh phải lập tức bảo họ dọn đi. Và hứa không bao giờ liên quan đến họ nữa. Cô nhất định phải ép tôi sao? Vậy thì ly hôn đi. Tôi không ngờ anh không có chút lòng trắc ẩn nào. Tôi và Vân Phương lớn lên cùng nhau. Chồng cô ấy chết để cứu mẹ chúng ta. Cả nhà chồng và nhà mẹ đẻ đều không chấp nhận cô ấy. Tôi đón mẹ con cô ấy về chăm sóc sai sao? Anh không sai, người sai là tôi. Tôi đã sớm nên rời đi, để tác thành cho các người. Chồng cô ấy có ơn với anh nên cưới cô ấy, nhận con cô ấy, chăm sóc họ danh chính ngôn thuận, để người khác không đàm tiếu. Tiêu Động Quốc nghe thấy sự mỉa mai trong lời nói của tôi, một cơn giận dữ bùng lên từ sâu trong lòng. Nếu không phải vì cô không thể sinh con, tôi đâu phải nuôi con trai người khác 16 năm. Tiêu Động Quốc, cuối cùng anh cũng nói ra. Tôi cứ tưởng anh sẽ giả vờ cả đời. Mặt Tiêu Động Quốc tối sầm lại, rồi anh bước nhanh ra khỏi cửa. Tô Thanh Nhiên đứng một lúc. Khi tỉnh lại, cô vội nắm lấy bản thỏa thuận trên bàn và đuổi theo. Sân nhà trống vắng không còn bóng người. Khi Tô Thanh Nhiên chuẩn bị quay lại nhà, cô đột nhiên nghe thấy giọng Thẩm Vân Phương và mẹ chồng Trương Quế Lan từ phòng bên cạnh. Thanh Nhiên lại cãi nhau với Động Quốc. Hay tôi dọn ra ngoài cùng Tiểu Quân? Đừng để ý cô ta, đồ sao trời còn dám cãi con tôi. Tôi nói Động Quốc đừng chữa bệnh cho cô ta. Lợi dụng lúc Động Quốc không có nhà, sáng sớm mai, chúng ta đưa cô ta vào bệnh viện tâm thần. Lúc đó, cô làm chứng cho tôi. Cố Lan, như vậy không tốt đâu. Động Quốc nói cô ấy không bị điên, chỉ là tâm trạng uất. Không sao đâu, Động Quốc bận rộn, không thể chăm sóc cô ta. Hơn nữa, Động Quốc sắp lên làm phó giám đốc. Khi ổn định, chúng ta sẽ đến đó. Đừng lo, Động Quốc không thể sinh con. Tôi sẽ luôn coi Tiểu Quân như cháu ruột. Cố Lan, đừng nản lòng. Ở thành phố lớn nhiều bệnh viện, nhất định sẽ chữa khỏi bệnh cho Động Quốc. À đúng rồi, tôi nghe nói những căn hộ mới xây đẹp lắm. Đáng tiếc là Tiểu Quân không giỏi giang, không thể để Cố Lan hưởng thụ. Chuyện này dễ mà, tôi nghe nói sau khi bố mẹ và anh chị của cậu ấy được minh oan, vừa có lương vừa được bồi thường, lên đến hàng chục nghìn. Tiểu Quân chỉ nói xấu vài câu. Cháu của anh ta đã muốn đánh nhau. Kết quả là người mất. Tiền này sớm muộn gì cũng là của chúng ta, vừa đủ để mua căn hộ.
Đúng rồi, chuyện Động Quốc không thể sinh con cô cứ giả vờ không biết. Đàn ông đều muốn giữ thể diện. Lúc kiểm tra, tôi đã vất vả làm mời giấu được hai người. Sợ rằng anh ấy sẽ lợi dụng con tôi. Tô Thanh Nhiên nghe thấy những lời này. Cô không kìm được run rẩy. Hóa ra người thực sự không thể sinh con là Tiêu Động Quốc. Hóa ra thành viên duy nhất của gia đình Tô đã chết để bảo vệ anh ấy. Biết rõ mọi chuyện, Tô Thanh Nhiên bình tĩnh đi vào bếp, mở bình canxi, sau đó đổ rượu khắp nhà. Đang bận rộn, Tiểu Quân bất ngờ bước vào. Cô làm gì vậy, đồ điên? Bà nội, mẹ ơi, mau vào bếp đi. Nhìn hai người hối hả đến, Tô Thanh Nhiên thở phào nhẹ nhõm. Cô lấy hộp diêm trong túi ra, quạt diêm rồi ném đi. Đau quá, tôi nhớ rất rõ cảnh này. Là khi họ ép tôi đổi công việc, tôi không đồng ý, rồi bị Tiểu Quân vấp ngã và đập đầu vào. Tô Thanh Nhiên, cô nghĩ kỹ chưa? Công việc tại văn phòng của Tiêu Động Quốc, tôi đã thi đỗ bằng năng lực của mình. Cô là kỹ thuật viên của nhà máy cơ khí. Chắc cô biết, nhiều thiết bị trong nhà máy là nhập khẩu. Cô nghĩ Thẩm Vân Phương, người chưa học hết cấp 2, có thể hiểu được tiếng nước ngoài không? Nhà Vân Phương trọng nam khinh nữ, nên cô ấy không được học cấp 2. Nhưng cô ấy thông minh từ nhỏ. Chỉ cần học từ từ chắc chắn không vấn đề. Tôi có thể dạy cô ấy. Đúng, cô ấy thông minh nhất. Vậy cô dạy hết kỹ thuật của mình cho cô ấy, rồi đổi công việc với cô ấy. Động Quốc, đừng nói nữa. Hai người sắp kết hôn rồi. Cãi nhau vì chuyện của tôi không đáng. Còn nữa, sao con cố ý làm ngã thím? Mau xin lỗi thím đi. Cô ấy không phải thím của con. Cô ấy cướp công việc của mẹ con. Cô ấy là người xấu. Tay Thẩm Vân Phương giơ cao, rồi nhẹ nhàng hạ xuống. Tiểu Quân bật khóc lớn. Kiếp trước, Tô Thanh Nhiên đã chịu nhiều thiệt thòi từ đứa trẻ này. Khó khăn là mới được sống lại. Cô sẽ không nuông chiều nó nữa. Vân Phương, cô đánh nhẹ thế này. Sao nó nhớ được? Tôi biết cô không nỡ. Để tôi giúp cô. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên cầm cây chổi bên cạnh, đánh vài cái vào mông Tiểu Quân. Vừa đánh vừa nói. Giờ không cho nó đau, để nó nhớ. Sau này ra xã hội sẽ chịu thiệt. Có khi còn vào tù. Tô Thanh Nhiên, cô làm gì vậy? Nó chỉ là đứa trẻ. Cô tính toán gì với nó? Vậy đầu tôi bị thương thế nào? Công việc của tôi không liên quan gì đến Thẩm Vân Phương. Sao lại nói tôi cướp công việc của cô ấy? Đứa trẻ nhỏ như vậy, nếu không có ai nói xấu sau lưng, nó có thể nói những lời này sao? Lần này Tiểu Quân sai. Nó thấy mẹ làm việc vất vả. Thương mẹ. Tôi làm thì không vất vả. Động Quốc, nghe Thanh Nhiên đi. Công việc ở xưởng của tôi tuy vất vả, nhưng tôi sẽ cố gắng. Cô thật biết cách tự tâng bốc mình. Không biết, con tưởng công việc của tôi là do cô nhường. Đồ không biết xấu hổ. Mặt dày. Tô Thanh Nhiên, sao cô lại thành ra thế này? Vân Phương là mẹ góa con côi. Nếu không vì cứu mẹ tôi, Tiểu Quân đã không thành trẻ mồ côi. Chúng ta nợ họ. Dừng lại, đó là nợ của nhà họ Tiêu. Liên quan gì đến tôi? Nếu anh thực sự thấy áy náy, thì cưới cô ấy đi. Như vậy anh có thể chăm sóc họ danh chính ngôn thuận. Nhìn thấy mặt Tiêu Động Quốc đỏ bừng vì tức giận, Tô Thanh Nhiên cảm thấy hả hê. Kiếp trước, cô nhẫn nhịn, nên mới chịu nhiều uất ức. Kiếp này, cô sẽ đối đầu đến cùng. Đối đầu đến khi mọi chuyện thông suốt. Thẩm Vân Phương bên cạnh, nghe Tô Thanh Nhiên bảo Tiêu Động Quốc cưới mình. Dù biết đó là lời nói trong lúc tức giận, nhưng vẫn không khỏi mong chờ. Ai ngờ vừa ngẩng lên, lại thấy Tiêu Động Quốc đang nhìn chằm chằm vào Tô Thanh Nhiên. Trong ánh mắt đó rõ ràng còn có tình yêu. Thanh Nhiên, tôi biết cô nói trong lúc tức giận. Tôi đã hứa với giáo sư Tô cưới cô, sẽ không thể thay đổi. Nhưng tính cách của cô thật sự cần sửa đổi. Sửa đổi gì chứ? Tôi không muốn cưới nữa. Nói xong, cô liền quay trở lại nhà. Nhìn lịch trên tường, rõ ràng là ngày 31 tháng 8 năm 1974. Nước mắt của Tô Thanh Nhiên chảy dài. Cảm ơn trời đất đã cho tôi cơ hội tái sinh. Và tái sinh, trước khi kết hôn, gia đình tôi đều còn sống và khỏe mạnh. Kiếp trước, bố mẹ và anh chị tôi đều là những người trí thức. Trước khi 4 người bị thuyên chuyển, cha giao tôi cho học trò mà ông tin tưởng nhất, Tiêu Động Quốc.
Cháu trai được gửi đến nhà mẹ đẻ của chị dâu. Sau khi thuyên chuyển, chị dâu không chịu nổi điều kiện tồi tàn. Nhân lúc ra sông giặt đồ, chị đã nhảy sông. Sau khi chị dâu mất, anh trai luôn hoảng loạn. Khi đi đốn củi, bị cây đổ đè chết. Mẹ vì quá đau lòng, nên bệnh mãi không khỏi. Vì điều kiện khắc nghiệt và thiếu thuốc, năm sau mẹ cũng qua đời. Chỉ còn cha, gắng gượng qua ngày, cho đến ngày trở về thành phố. Không ngờ sau khi trở về mới phát hiện, cháu trai đã trở thành kẻ du côn. Sau đó còn chết trong một trận ẩu đả. Người con gái duy nhất cũng không hạnh phúc. Sau khi đưa tiền bồi thường cho tôi, cha vội vã đi gặp gia đình ở thế giới bên kia. Kiếp này, tôi nhất định sẽ để cả gia đình sống tốt. Nửa đêm, người góa phụ mang theo con, gõ cửa nhà người đàn ông đã đính hôn. Người đàn ông mở cửa, nhìn đứa trẻ trong vòng tay, rồi vội vã rời đi. Mộng Quốc, Tiểu Quân bị sốt. Đừng lo, tôi sẽ đưa cô đến bệnh viện. Tô Thanh Nhiên bị đánh thức, rồi cô lại nằm xuống ngủ tiếp. Kiếp trước, Thẩm Vân Phương thường dùng Tiểu Quân trói buộc Tiêu Động Quốc. Quả nhiên, ba người họ lãng phí cả đêm. Ngày hôm sau, Tô Thanh Nhiên mở mắt, nghe thấy giọng khàn của Thẩm Vân Phương bên ngoài, cùng với tiếng của hàng xóm. Thẩm Vân Phương lại đang kể lể với mọi người. Ai mà không biết kể khổ. Kiếp trước, tôi không hạ mình kể khổ, nên cô mới có cơ hội. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên quấn băng vết thương trên trán, thoa một ít phấn lên mặt, che đôi môi đỏ hồng. Trang điểm xong, Tô Thanh Nhiên giả vờ yếu đuối, xuất hiện trước mặt mọi người. Mọi người về rồi sao? Đêm qua, tôi nghe thấy mọi người ra ngoài. Tôi định dậy, nhưng chóng mặt quá, không dậy nổi. Tiểu Quân không sao chứ? Nhìn vẻ yếu đuối tội nghiệp của cô ấy, mọi người đều ngạc nhiên, hoàn toàn khác với lời Thẩm Vân Phương vừa nói. Đồng chí Thẩm, cô vừa nói Tiểu Quân bị bệnh là do đồng chí Tô đánh. Nhưng tôi thấy, đồng chí Tô đánh đúng. Đúng vậy, trẻ con nghịch ngợm cũng không nên gây thương tích nghiêm trọng như vậy. Đồng chí Tô, vết thương của cô sao rồi? Nghe mọi người nói chuyện, Tô Thanh Nhiên ngay lập tức hiểu ra. Thẩm Vân Phương muốn đổ lỗi việc Tiểu Quân bị sốt cao lên đầu mình, nhưng cô không thể nhận tội này. Tôi không sao. Hôm qua đồng chí Thẩm bàn bạc với tôi về việc đổi công việc. Tôi chưa hiểu ngay, nên tranh luận với cô ấy vài câu. Tiểu Quân hiểu lầm là tôi bắt nạt mẹ nó, nên mới cố ý làm tôi ngã. Đồng chí Thẩm, trẻ con, có sai thì dạy từ từ. Hôm qua chiều tôi thấy Tiểu Quân vẫn bình thường. Chắc chắn là buổi tối cô đánh và mắng nó, khiến nó sợ phát bệnh. Sau này đừng như vậy. Nếu để lại di chứng thì sao? Nghe vậy, mọi người đều thay đổi sắc mặt. Bàn bạc đổi công việc. Một nhân viên văn phòng, một nữ công nhân xưởng. Đổi thế nào? Tiểu Quân thật nghịch ngợm, cần phải dạy dỗ nghiêm khắc. Sắc mặt Thẩm Vân Phương trắng bệch, muốn giải thích, nhưng bị Tô Thanh Nhiên ngắt lời. Đồng chí Thẩm, tôi suy nghĩ cả đêm. Tôi nhường công việc ở văn phòng cho cô. Tôi đi xưởng cũng được. Thật sao? Cậu đồng ý rồi à? Đương nhiên là thật. Nhưng tôi phải tìm chủ giám đốc nhà máy trước. Phải được chú ấy đồng ý mới được. Không phải tôi muốn đổi là được đâu. Dù sao đồng chí Thẩm cũng không đủ trình độ. Tôi sẽ cố hết sức. Thẩm Vân Phương chìm trong niềm vui sướng, nghĩ rằng kế hoạch của mình đã thành công. Không nhận ra lời nói mập mờ của cô. Thấy Thẩm Vân Phương vui như vậy, các hàng xóm đều cảm thấy không thoải mái. Thua người có học không sao. Không ngờ cùng làm ở xưởng, mà cô ấy làm loạn lại được vào văn phòng. Mọi người lắc đầu, rồi rời đi. Chưa đợi họ đi hết, sợ có biến cố, Thẩm Vân Phương đã vội cầm một xấp tiền. Đồng chí Tô, cầm 100 tệ này đi, xem như tiền thuốc men. Đồng chí Thẩm, cô đã muốn đưa, thì tôi nhận. Tôi sẽ đi bệnh viện kiểm tra. Thanh Nhiên, cô đồng ý tôi rất vui. Sau này tôi sẽ đối xử tốt với cô hơn. Tô Thanh Nhiên cảm thấy buồn nôn, quay người vào nhà. Nhìn Thẩm Vân Phương đang đắc ý, Tô Thanh Nhiên thấy buồn cười. Đúng là ngốc. Kiếp trước Thẩm Vân Phương cũng không đổi được công việc.
Dù sao công việc của tôi cũng không ai thay thế được. Cứ hứa trước, cho cô ít ngọt ngào, đợi xem tôi dạy dỗ cô thế nào. Tô Thanh Nhiên chuẩn bị ra ngoài, nhìn bữa sáng vừa làm xong trên bàn. Không nói một lời, nhét hết vào túi. Thanh Nhiên, Tiểu Quân bị sốt cao đêm qua. Trứng này là cho nó. Đồng chí Thẩm, sốt cao không ăn trứng được. Cô đúng là bà mẹ kém cỏi. Động Quốc cũng phải ăn. Dù sao anh ấy cũng bận suốt đêm qua. Thanh Nhiên bị thương ở đầu. Trứng của tôi để lại cho cô ấy. Ăn xong tôi đưa cô đi bệnh viện. Không cần, tôi tự đi được. Tôi sẽ tự nói chuyện với giám đốc nhà máy. Tôi sợ người ta dị nghị nếu anh đi. Cũng được, không cần vội. Hôm nay cô đi khám, mai đi nhà máy. Vết thương này để người khác thấy cũng không hay. Ra khỏi nhà, Tô Thanh Nhiên đi thẳng đến nhà mẹ đẻ của chị dâu, để tìm cháu trai Tô Nam Tinh. Kiếp trước, Nam Tinh được giao cho nhà mẹ đẻ của chị dâu. Cả gia đình đều nghĩ đó là sắp xếp tốt nhất. Dù sao điều kiện gia đình tốt, nuôi một đứa trẻ không vấn đề. Có lẽ vì vậy, chị dâu mới yên tâm ra đi. Nhưng sau đó mới phát hiện, gia đình mẹ đẻ của chị chỉ quan tâm bề ngoài đến Nam Tinh. Khi phát hiện Nam Tinh ngày càng gần gũi với đám du côn, muốn cứu vãn thì đã muộn. Không ngờ, cậu ấy chết để tự bảo vệ mình. Nghĩ đến đây, Tô Thanh Nhiên bước nhanh hơn. Nam Tinh. Nam Tinh. Cô ơi. Nam Tinh, sao cháu ở đây? Hôm nay khai giảng, cháu không đến trường sao? Bà ngoại nói học vô ích. Bà nói nhà mình toàn người học thức, nhưng vẫn không thoát khỏi cảnh này. Cô ơi, cô bị thương rồi. Ai bắt nạt cô vậy? Cô không sao. Hôm qua vô tình va và bị xước nhẹ. Giờ lành rồi. Cháu đã ăn chưa? Tô Nam Tinh cúi đầu và đá chân. Không nói gì, nhưng bụng lại đói cồn cào. Đây, cô mang bánh bao thịt và trứng cho cháu. Nam Tinh ngơ ngác một lúc, rồi nước mắt tuôn rơi. Chuyện gì vậy? Bà ngoại nói trứng để cho em và anh ăn. Rời nhà rồi, lần đầu tiên cháu được ăn trứng. Mẹ cháu không đưa tiền và phiếu cho bà ngoại sao? Tiền và phiếu đều bị bà ngoại giữ. Quần áo của cháu cũng bị bà giữ. Nói cháu nghịch quá. Bắt mặc đồ cũ của anh. Cô ơi, cháu không muốn về nhà bà nữa. Xin cô đưa cháu đi. Được không Nam Tinh? Cô định đi về quê, nhưng điều kiện ở quê khó khăn. Cháu có muốn đi với cô không? Không sợ đâu, miễn là cô dẫn cháu đi. Chịu khổ thế nào cháu cũng chịu. Được rồi, cô có việc cần làm. Xong việc, cô sẽ đến đón cháu. Nhớ đừng nói với bà ngoại. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên lấy tiền từ túi, đưa nốt 2 phiếu lương thực. Cháu cầm tiền và phiếu này. Đói thì mua gì đó ăn. Đừng đưa về nhà sẽ bị bà ngoại giữ. Cô yên tâm, ở nhà vẫn có 2 bữa ăn mỗi ngày. Nam Tinh, cháu cố chịu thêm vài ngày. Cô sẽ đến tìm cháu khi có thời gian. Chào tạm biệt Nam Tinh. Tô Thanh Nhiên liền đi lo chuyện về quê. Nhưng cô không đi đến trại tập trung, mà đến nhà bạn học cấp 3 Cố Tiểu Tuệ. Trước đây khi còn học, cô và Cố Tiểu Tuệ có quan hệ khá tốt. Chỉ là lần tranh giành công việc ở xưởng cơ khí này, hai người đã có mâu thuẫn. Điểm văn hóa của Cố Tiểu Tuệ tốt hơn cô một chút. Trình độ ngoại ngữ của cô lại tốt hơn Cố Tiểu Tuệ. Tổng thể không chênh lệch nhiều. Có lẽ nhờ mối quan hệ của bố cô, nên cô mới được nhận. Sau khi Cố Tiểu Tuệ trượt công việc, nhanh chóng bị đưa về quê. Địa điểm gần nơi cha mẹ và anh chị cô đến. Đang nghĩ, Tô Thanh Nhiên đã đứng trước cửa nhà họ Cố. Tiểu Tuệ, cậu đến đây làm gì?